Người nổi tiếng TV 24 giờ là kênh cung cấp thông tin về các nghệ sĩ, ca sĩ, diễn viên nổi tiếng của Việt Nam và thế giới. Hãy đăng ký kênh của chúng tôi để cập nhật tin tức nhanh nhất trong 24 giờ. Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong, liệu hôn nhân có thực sự tồn tại khái niệm leo lên địa vị cao hơn? Trong ngành giải trí, những người nổi tiếng giống như đang lang thang trong một khu rừng sương mù. Câu chuyện của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong giống như một cuốn sách có nhiều tình tiết bất ngờ. Triệu Lệ Dĩnh là chuẩn mực cho sự phản công của quần chúng. Không có bất kỳ lý lịch hay mối quan hệ nào, cô giống như một ngọn cỏ mọc trong khe đá. Từ một vai phụ vô danh trở thành một nữ diễn viên hàng đầu. Cô ấy tận tụy với nghề diễn xuất và coi mỗi vai diễn như một sự kiện suốt đời. Phùng Thiệu Phong đã nổi tiếng khắp cả nước từ lâu. Trở thành người tình của công chúng sau Ê Cung Điện. Có rất nhiều cảnh lãng mạn và scandal, và chỉ có hai người công khai thừa nhận là Triệu Lệ Dĩnh và Nghê Ni. Nhưng họ đã chia tay chỉ sau 3 năm, bởi sự hợp tác của mình và nhanh chóng có được giấy đăng ký kết hôn bất chấp sự phản đối của người hâm mộ. Có con sau khi kết hôn là điều rất tuyệt vời. Phùng Thiệu Phong đi đâu cũng khen Triệu Lệ Dĩnh, nhưng cuộc hôn nhân của họ đã kết thúc sau 3 năm. Ngay khi tin tức này được đưa ra, cư dân mạng đã vô cùng phẫn nộ. Mới đây, một cư dân mạng có thế lực đã tiết lộ rằng cha anh là một ông trùm dệt may có giá trị tài sản ròng lên tới hàng tỷ đô la, và Phùng Thiệu Phong chắc chắn là thế hệ thứ hai giàu có. Xét theo góc độ này, xét đến hoàn cảnh gia đình, có vẻ như Triệu Lệ Dĩnh đang kết hôn với người có địa vị cao hơn mình. Nhưng Triệu Lệ Dĩnh không phải là người ăn chay. Bố mẹ cô đều bình thường và cô hoàn toàn tự lập. Sự nghiệp của anh đang trên đà thăng tiến, anh nhận được nhiều lời mời quảng cáo và cũng đầu tư vào các doanh nghiệp khác để trở thành ông chủ. Thống kê cho thấy đều lọt top rating và giá trị thương mại không thể xem nhẹ. Mọi người đều có thể thấy được sự nỗ lực của cô ấy và tương lai của cô ấy chắc chắn sẽ tươi sáng hơn. Trên thực tế, cả hai đều tuyệt vời. Cuộc gặp gỡ là sự va chạm của những tâm hồn. Không có chuyện ai hơn ai. Tôi chỉ có thể nói rằng số phận là thứ không thể diễn tả được, nó đến rồi lại đi. Có lý do sâu xa nào đằng sau điều này không? Các bạn cũng có thể đến và trò chuyện. Triệu Lệ Dĩnh phản công, trở thành nữ hoàng, Phùng Thiệu Phong vẫn thắng mà không cần làm gì. Cốt truyện có sự tham gia của Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh chắc chắn có thể được đạo diễn vinh danh là biên kịch xuất sắc nhất năm. Nói thật, câu chuyện hôn nhân của hai người này từ đầu đến cuối đều có sự giao lưu riêng. Một người là thanh niên xuất thân từ gia đình danh giá, một người là phụ nữ chăm chỉ. Khi họ kết hôn, mọi người đều thốt lên đây là sự kết hợp thần thánh, và khi họ ly hôn, mọi người lại thốt lên rằng đây thực sự là ngành giải trí. Trước tiên chúng ta hãy nói về Phùng Thiệu Phong. Nói một cách trung thực, những người nổi tiếng nam như anh ấy, mang trong mình hào quang của một gia đình giàu có, đều có xuất phát điểm cao ngay từ khi sinh ra, và chúng ta cần phải ngưỡng mộ họ. Chuyện gì xảy ra sau khi anh ấy ly hôn? Ồ, anh ta vẫn là cậu chủ trẻ tuổi có nhiều tiền và mọi người phải trả giá cho những việc làm xấu của anh ta. Bạn có nghĩ là anh ấy buồn không? Có thể một chút. Nhưng nhiều khả năng là bạn đang lo lắng về việc nên mặc bộ đồ màu gì trên thảm đỏ hôm nay. Rốt cuộc, sự tự tin của anh chàng này không phải chỉ đến vào hôm nay. Hoàn cảnh gia đình và mạng lưới quan hệ trong vòng tròn khiến anh ta về cơ bản là bất khả chiến bại. Ái quý tộc, không ham muốn và đòi hỏi. Như thể sự thất bại trong hôn nhân thực chất chỉ là một tập phim nhỏ trong cuộc đời anh. Còn Triệu Lệ Dĩnh thì sao? Cô gái này thực sự tuyệt vời. Cô ấy đã đi từ một thị trấn nông thôn đến thảm đỏ quốc tế. Cô ấy chỉ đơn giản là một cuốn sách giáo khoa truyền cảm hứng sống. Sau khi ly hôn, cuộc sống của cô như một tên lửa đẩy. Cô bước đi theo chiều gió, nhận được nhiều sự chứng thực, gặt hái nhiều giải thưởng khác nhau và thậm chí còn khẳng định được sự hiện diện của mình trong làng điện ảnh quốc tế. Những người từng nói cô sẽ kết hôn với người có địa vị cao hơn, Phùng Thiệu Phong, giờ đã bắt đầu xóa bài đăng trên Weibo chưa? Cô ấy không chỉ đảo ngược tình thế,
mà còn lật ngược cả tình thế. Nhưng thành thật mà nói, Triệu Lệ Dĩnh đã phải trả giá rất đắt trên con đường này. Trong khi nỗ lực hết mình, và cô đã rơi nước mắt khi nhắc đến điều này. Trạng thái dốc hết sức lực này trông có vẻ rất thú vị, nhưng tôi e rằng chỉ có cô ấy mới biết được nỗi cô đơn và kiệt sức đằng sau nó. Nhưng cuộc sống chẳng phải là như thế sao? Nếu bạn không làm việc chăm chỉ, ai sẽ trả tiền cho bạn? Triệu Lệ Dĩnh đã chứng minh một sự thật phũ phàng qua hành động của mình. Chỉ có tài năng thôi là chưa đủ, vào thời khắc quan trọng, bạn còn phải trở nên tàn nhẫn. Lại nói về Phùng Thiệu Phong, anh ấy thật sự thắng sao? Bạn đánh giá điểm này thế nào? Hoàn cảnh gia đình và mạng lưới quan hệ giúp cuộc sống của anh dễ dàng hơn, nhưng đằng sau sự dễ dàng đó, vẫn còn thiếu điều gì đó. Khán giả từ lâu đã bắt đầu kén chọn. Những tác phẩm của Phùng Thiệu Phong những năm gần đây đều được đánh giá là tác phẩm lớn, nhưng liệu có danh tiếng tốt? Không tệ. Triệu Lệ Dĩnh mỗi lần xuất hiện trên sân khấu lại như muốn tuyên bố với thế giới, tôi không chỉ có thể đóng những bộ phim ăn khách mà còn có thể khiến bạn phải xem xét lại ý nghĩa của sự chăm chỉ. Sự tương phản mạnh mẽ này khiến mọi người muốn vỗ tay khen ngợi cô. Trên thực tế, cuộc hôn nhân của Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh giống như một cuộc thử nghiệm xã hội, một bên dựa vào xuất thân, một bên dựa vào sự nỗ lực. Cuộc hôn nhân của họ từng có vẻ vô cùng lãng mạn, nhưng thực tế cho chúng ta biết rằng có một lý do để kết hôn với một người có địa vị xã hội ngang bằng. Sự tan vỡ của cuộc hôn nhân này không chỉ là kết quả của sự lựa chọn cá nhân mà còn phản ánh đẳng cấp, giá trị và thậm chí là vấn đề sinh thái trong ngành giải trí. Nói một cách thẳng thắn, họ chính là phiên bản đời thực của những quý tộc gặp gỡ lọ lem, chỉ có điều lần này, lọ lem không sống vì hoàng tử mà sống để trở thành nữ hoàng của chính mình. Tuyệt vời thế nào? Nói theo cách thông thường thì cô ấy nắm vững khía cạnh này. Dù là về kỹ năng diễn xuất, trình độ hay sự nổi tiếng, cô đều thành công rực rỡ ở mọi lĩnh vực. Biến mình từ một ngôi sao giao thông thành nữ hoàng công sở đầy quyến rũ. Hơn nữa, cô ấy rất thực tế. Phương ngữ Đông Bắc của cô ấy có thể khiến bạn cảm thấy thoải mái bất cứ lúc nào. Cô ấy không hề có vẻ xa cách chút nào. Sự kết hợp giữa sự chân thành và sức mạnh này thực sự rất mạnh mẽ. Về phần Phùng Thiệu Phong, anh thực sự rất kiêu ngạo, nhưng lại luôn cảm thấy có chút lơ lửng. Những nguồn lực và địa vị đó quả thực rất đáng kinh ngạc, nhưng càng nhìn, bạn càng thấy chúng giống như những tòa lâu đài trên không, thiếu sức nặng trên mặt đất. Điểm khác biệt giữa anh và Triệu Lệ Dĩnh là anh là người được chọn, trong khi Triệu Lệ Dĩnh lại phản kháng một cách tuyệt vọng. Và cái còn lại dựa vào sức bền mạnh mẽ. Sự tương phản này thực sự thú vị bất kể bạn nhìn nhận nó như thế nào. Quá trình tiếp theo của cuộc hôn nhân này giống như một cuộc đua giữa hai người. Họ đang chạy trên những đường đua khác nhau và có thể sẽ không bao giờ giao nhau nữa trong tương lai, nhưng ai quan tâm chứ? Với tư cách là khán giả, chúng ta đã thấy một câu chuyện đầy cảm hứng về sự trở lại đầy tuyệt vọng và cũng chứng kiến một cuộc sống quý tộc dễ dàng. Trong hai con đường cuộc sống, có lẽ chỉ có chính họ mới hiểu rõ nhất đâu là đúng, đâu là sai. Còn kết thúc thì sao? Không sao đâu, cảnh này đã đủ hấp dẫn rồi. Bạn có nghĩ Triệu Lệ Dĩnh sẽ có thể đạt được thành công lớn hơn trong tương lai không? Bạn có nghĩ một ngày nào đó Phùng Thiệu Phong sẽ đột nhiên cho ra đời một tác phẩm gây chấn động không? Không ai biết. Hãy ngồi yên, câu chuyện tiếp theo của họ có thể còn thú vị hơn cả những gì chúng ta tưởng tượng.